Hello, xin chào anh em nhé. Thì gần đây trên TikTok đang nổi một cái đèn móc khóa thế này anh em ạ. Thấy công suất nó rất là sáng luôn, sáng hơn cả những cái đèn 100W của mình đã review luôn. Không biết là cái đèn này nó thực chất như thế nào. Thì hôm nay mình cũng đặt mua một chiếc về để thử xem thế nào. Con này thì nó có cái model là LX003 này. Với giá thì rất là rẻ luôn anh em ạ, chỉ tầm hơn 60.000 đồng thôi. Đấy, cả ship về thì anh em sẽ mua khoảng tầm 70.000 đồng gì đấy. Đây là một cái đèn giá rẻ, có sử dụng chip COB này. Đấy, và có nhiều chức năng khác nhau như mở bia, là móc khóa. Bây giờ mình sẽ mở ra xem thử thế nào nhé. Con này thì anh em có thể mua trên Shopee, link mua hàng thì mình có để trong phần mô tả nhé. Với giá là hơn 60.000 đồng. Đây chính là một cái đèn đang rất là hot này. Về cái đèn này thì nó sử dụng một cái vỏ kiểu như là vỏ nhôm này, khung nhôm, dây sạc USB-C này và một quyển sách hướng dẫn. Đèn này thì nó sẽ có một cái công suất bóng led là 6W, và có thể sáng liên tục được 3 tiếng. Cái này quảng cáo là 3 tiếng các bạn ạ. Pin của cái đèn này là pin 3,7V, sử dụng chip LED COB 6W này. Toàn bộ cái đèn thì nó chỉ có như vậy thôi. Thì đây chính là cái hình dáng của cái đèn này nhá. Ở bên sau này thì nó sẽ có một miếng nam châm để các bạn có thể hít vào những cái vật liệu bằng sắt này, có thể đặt bất cứ nơi nào. Miếng sau là có sắt là các bạn có thể đặt lên và nó sẽ dính. Ở bên hông này thì nó sẽ có một cái nút để tắt bật đèn này, chuyển đổi model. Bên này là cổng USB-C, có hẳn hoi cả cổng USB-C luôn anh em ạ. Đèn này thì nó chỉ chống nước mưa thôi. Bên trên này thì nó sẽ có một cái móc khóa để anh em móc vào chùm chìa khóa này. Ở đây thì sẽ có một cái để mở bia, anh em có thể dùng cái này để mở bia này, bật nắp bia, bật nắp lon. Đấy. Rồi, về tổng quan cái đèn này thì mình thấy cũng khá là giống với quảng cáo. Không biết là về cái chất lượng ánh sáng thế nào, bây giờ mình sẽ bật thử nhá, xem ánh sáng của nó thế nào. Wow, đèn này có cái ánh sáng khá là sáng các bạn ạ. Các bạn xem ở trong máy quay là do cái điện thoại của mình set cái do cái máy quay của mình set ấy, nên là nó hơi nhấp nháy, nhưng mà rất là sáng các bạn ạ. Không ngờ là cái đèn này nó sáng thế này. Đây là chế độ tiếp theo này, và chế độ nhấp nháy này. Đấy, đây là chế độ nhấp nháy nhá. Đây là ánh sáng khi mình test thử trong một cái phòng và không bật đèn gì nhá. Wow, khá là bất ngờ các bạn ạ. Đèn này nó có một ánh sáng rất là mảnh luôn. Không ngờ là một cái đèn 3,7V như thế này mà cho ra ánh sáng nó tốt thế này, với một cái đèn rất là rẻ tiền các bạn ạ, chỉ 60.000 đồng cho ra ánh sáng tương đối là tốt. Thì cái đèn này nó sẽ có 3 cấp độ khác nhau. Cấp độ đầu tiên là sáng mảnh này, cấp độ thứ hai là sáng yếu này, và cấp độ thứ ba là nhấp nháy SOS đấy. Khi mà trường hợp khẩn cấp các bạn có thể sử dụng cái đèn này để làm đèn cảnh báo này. Tiếp theo đây thì mình sẽ test thử cái đèn này ở với cái môi trường bên ngoài nhé, và khi mà các bạn sử dụng cái đèn này ở những cái mục đích nào, những cái mục đích khác nhau. Ok, thì sau khi mình test thử cái đèn này thì mình cũng không ngờ là cái đèn này nó cho ra ánh sáng nó tốt như vậy các bạn ạ. Mặc dù là nó không giống như quảng cáo các bạn xem ở trên TikTok là bật lên nó pha rất là sáng, chiếu cả một ngôi nhà, thì nó sẽ không giống như vậy đâu nhé. Nhưng mà thật sự là cái đèn này nó rất là sáng các bạn ạ. Với một cái chip LED nhỏ nhỏ thế này mình thấy cái ánh sáng con này nó rất là tốt. Các bạn có thể dùng nó để lúc nào trường hợp xe cộ hỏng này, các bạn có thể đặt lên cabo để sửa xe này, hoặc là các bạn đặt vào vị trí nào đấy trên xe để các bạn chiếu sáng để sửa xe, hoặc là các bạn có thể sử dụng cái đèn này ở trong những cái trường hợp khẩn cấp, các bạn đem nó ra để sử dụng thì mình thấy cái ánh sáng của nó rất là tốt. Về khả năng chiếu sáng con này thì nó là cái ánh sáng tỏa, nên là anh em chỉ chiếu sáng ở trong cái khoảng cách gần thôi, nó không phải là sáng xa nhé. Nhưng mà khi mà ánh sáng của nó tỏa ra ấy, thì nó cũng phủ tương đối là rộng, khoảng tầm 15m đổ về là anh em vẫn có thể thấy được những cái vật ở xung quanh nhé. Rồi, thì về thời gian sáng khi mình test thử cái đèn này sạc pin đầy thì đèn này nó cho ra ánh sáng khoảng tầm 50 đến 55 phút thôi anh em ạ. Không giống như quảng cáo là người ta ghi là 3 tiếng. 3 tiếng thì mình nghĩ là do để cái mức thứ hai này. Cái mức thứ hai thì mới ra được 2-3 tiếng. Còn ở cái mức mạnh nhất ấy, khi mình test thử thì cái đèn này sạc đầy pin thì nó chỉ sáng khoảng tầm 50 đến 55 phút thôi anh em ạ. Với một cái đèn nhỏ nhỏ thế này mà sáng khoảng tầm đấy là 50 đến 55 phút nó hết sạch pin nhá, nó tắt đèn luôn đấy. Thì cái đèn này mình thấy cũng khá là hợp lý, vì đây là một cái đèn mini mà giá rẻ, dùng cho anh em sử dụng trong những cái trường hợp khẩn cấp, chứ không phải là anh em dùng nó để đi soi đâu. Con đèn này nó chỉ dùng cho cái trường hợp khẩn cấp, anh em sửa chữa xe hỏng này, anh em lấy ra để soi sửa chữa này, là cái đèn này nó chức năng làm nhiệm vụ như vậy nhé. Khi bật cái đèn này lên ấy, thì đây là cái mặt nhôm nên là cái đèn này nó sẽ tỏa nhiệt xung quanh đây, nó cũng tương đối là nóng các bạn ạ. Nếu như các bạn bật liên tục với cái ánh sáng là mạnh nhất của cái đèn này thì mình thấy nó cũng hơi ấm ấm và nóng lên. Thì cái nhôm này nó giúp cho cái đèn này nó tỏa nhiệt ra mà, nên là nóng thì cũng quá là bình thường rồi, đèn nào nó chả nóng. Nhưng mà mình nghĩ là nếu mà nóng như vậy, viên pin trong này sử dụng một thời gian thì nó sẽ bị phồng lên, vì đây là sử dụng những viên pin giá rẻ thôi. Các bạn cũng biết đấy, vì một cái đèn như thế này siêu sáng luôn anh em ạ, siêu sáng luôn nhá, với giá chỉ 60.000 đồng anh em có thể mua trên Shopee thì mình thấy là cũng gọi là rất ok rồi khi mua một cái đèn giá rẻ thế này. Đấy, có hẳn cổng USB-C để sạc pin này, có gắn vào chân màn ảnh này, anh em mà có thể dùng nó để livestream này, có giá đỡ anh em chống này. Đấy, cái này nữa thì như thế nào mình cũng không biết, nó có thể đứng được cái này và nghiêng thế này anh em ạ.
Cái này thì không biết là móc ở đâu nhỉ. Móc thì ở bên này rồi. Cái này mình chưa biết là chức năng như nào, nhưng mà ví dụ như anh em mà có một cái mặt gì bằng sắt ấy, anh em có thể đặt lên và nó hít thành một cái điểm tựa để anh em chiếu sáng. Rồi, chốt lại với cái đèn giá rẻ này thì mình có cái đánh giá cái đèn này là 8/10 anh em ạ. Nói chung là đây là một cái đèn khá là tốt, anh em có thể mua về để sử dụng. Còn độ bền của nó theo thời gian thì mình cũng chưa biết thế nào, tại vì đây là những cái đèn giá rẻ này, nên là mình phải thử theo thời gian mình mới biết được cái độ bền của nó. Còn về ánh sáng của nó thì mình thấy nó rất là tốt nhá. Còn anh em thấy giống như ở trong video người ta test phủ cả nhà ấy thì thực chất không phải đâu. Anh em cứ xem video của mình ấy thì ánh sáng của nó tương đối là tốt, anh em có thể sử dụng. Không phải là tương đối là tốt đâu anh em ạ, mà nó rất là tốt ở trong những cái tầm giá 60.000 đồng như thế này. Chỉ có điều là cái đèn này nó chiếu không được lâu thôi, tầm 1 tiếng là nó sẽ hết sạch pin luôn và nó sáng yếu dần nhá, chứ không phải là nó sáng 100% từ đầu đến cuối đâu. Đấy thì anh em cân nhắc khi mua những cái dòng đèn này nhá. Và link mua cái này mình có để trong phần mô tả, anh em vào tham khảo nhá. Còn bây giờ chào anh em nhá.